Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Hash Game. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với anh em một sĩ quan không quân mới ở trong bản cập nhật 8.2. Ok. Rồi, cái sĩ quan không quân này cũng vừa mới xuất hiện thôi. Và cô nàng này có cái tên là Naga Rani. Cô nàng này là một sĩ quan của tiêm kích đấy, của Liên minh Tự Do. Có cái phong cách thiết kế giống như là nữ xà vương đấy, trên tay của cô có một cái con rắn hổ mang xà, nhìn trông rất là dữ tợn đó. Một cái style thiết kế rất là dữ tợn. Rồi, thế thì chúng ta sẽ cùng xem qua về cái thuộc tính kỹ năng của cô nàng này. Thì trước tiên là để mở khóa được cô nàng này thì các bạn sẽ cần phải có một đơn vị không quân lên đến level 80. Thì cái này nó là một trong số những điều kiện kích hoạt rất là dễ thôi nhé. Cô nàng này có hai cái thuộc tính cơ bản là dành cho tiêm kích và có khả năng khắc chế lại các đối phương, Ok. Mình sẽ mở khóa cô nàng này một chút để chúng ta cùng xem chi tiết hơn cái kỹ năng của cô nhé. Kỹ năng chiến thuật của cô nàng này là có khả năng tăng kháng sát thương lên đến 50% trong vòng 4 giây. Cứ mỗi lần cô nàng bị tấn công thì sẽ được tăng kháng thêm 5% trong 4 giây và có thể cộng dồn tối đa 10 lần. Như vậy là có thể lên đến tối đa là 50% kháng nữa. Tức là càng nhiều người tấn công vào đơn vị máy bay này thì cô nàng sẽ càng cứng cáp. Đó, cái bộ kỹ năng rất là dị nhỉ. Kỹ năng thứ hai của cô nàng này là khi tăng sát thương cho đơn vị tiêm kích của cô lên đến 20%. Và nếu như cô tấn công vào một đơn vị có khiên ở trên không thì nó sẽ gây ra thêm 20% sát thương. Cái kỹ năng này nó giống với kỹ năng của anh chàng chúa tể trật tự. Đấy, đều là khi đối phương có khiên thì sẽ ăn thêm 20% sát thương nữa, tức là càng thấm hơn nhỉ. Cái kỹ năng thứ ba của cô nàng này là tăng độ bền cho đơn vị tiêm kích và tăng kháng cho đơn vị tiêm kích. Đây là một trong số những bổ sung rất tuyệt vời để cho các đơn vị tiêm kích của cô thêm cứng cáp hơn, thêm tăng cường sự khả năng sống sót lâu hơn ở trên chiến trường nhỉ. Rồi, cái kỹ năng thứ tư là kỹ năng chiến thuật, cái kỹ năng đặc biệt. Kỹ năng đặc biệt này là gì? Cứ mỗi lần bị tấn công thì lại có 20% cơ hội bật khiên. Bật khiên này có hệ số là 500 trong vòng 2 giây và có thể kích hoạt mỗi 4 giây một lần. Tức là khi mà bị tấn công thì lại tăng kháng rồi và có khả năng, có cơ hội được tăng khiên, 20% tăng khiên lên. Đấy, và cái khiên này có hệ số là 500. Đấy, và tồn tại trong 2 giây và mỗi 4 giây đều được kích hoạt lại một lần. Ok. Đấy, kỹ năng chiến thuật của cô là khi mà cái kỹ năng chiến thuật này nó ở trạng thái tối đa, tức là được 50% kháng sát thương nhé, được 50% kháng sát thương thì nó sẽ có cơ hội gây ra thêm 35% đòn tấn công thường. Tức là nó rơi vào trạng thái cuồng chiến, tức là khi mà bị nhiều đối thủ tấn công quá, cô nàng có khả năng bật cái sư tử hống lên. Thì khi mà bật ở trạng thái sư tử hống lên thì cô sẽ tăng kháng lên 50% và đồng thời tăng cái đòn tấn công thường lên đến 35% nữa. Và cái hiệu ứng này nó sẽ không có tác dụng nếu như mà bạn ở ngoài giao tranh. Rồi, thế thì cái cô nàng này sẽ là một cô nàng mà chuyên về phòng thủ. Mình thấy là khả năng phòng thủ của cô rất là lớn. Đấy, tăng kháng rồi tăng độ bền rồi tăng phá giáp rồi tăng khiên. Đấy, rất là nhiều thứ. Thế thì cái sĩ quan đầu tiên mà mình nghĩ đến dành cho anh em có thể là cô nàng này sẽ đi kèm với cô nàng phù thủy, sẽ khiến cho đơn vị tiêm kích của anh em thêm rất cứng, rất là trâu ở trên chiến trường. Đấy, cô nàng phù thủy thì các bạn đã biết rồi. Ok. Ngoài ra thì nếu như các bạn thích vừa công vừa thủ thì cô nàng này cũng sẽ phù hợp với anh chàng cánh kiếm. Đấy, anh chàng cánh kiếm thì chuyên về tấn công, còn cô nàng này thì lại có một chút về phòng thủ. Đấy, hai cái cặp đôi này đi kèm với nhau thì cũng rất là tuyệt vời nhé. Còn ngoài ra thì các bạn đã có sao chổi kim ngân thì các bạn vẫn có thể sử dụng được sao chổi kim nhân. Đấy,
thì mình đánh giá cái cặp sao Chổi Kim Ngân đi kèm với cô nàng này thì cũng không cao được bằng với cánh kiếm đâu. Hoặc là nếu như các bạn thích chuyên về phòng thủ hẳn thì có thể chơi phù thủy cộng với cô nàng này nhé. Rồi, trong trường hợp mà các bạn chọn cô nàng này làm main chính cho tiêm kích của mình thì chúng ta có thể học kỹ năng nào? Thì dựa vào bộ kỹ năng của cô nàng này, nó không có một cái kỹ năng chuyên biệt giống như các sĩ quan khác là tăng về nghênh kích, tăng về né tránh hay là tăng về sát thương hay là gì đó. Thì các bạn có thể chọn một trong số những kỹ năng rất là cơ bản liên quan đến tấn công, ví dụ như là tăng sát thương tấn công này thôi là 15% này, hoặc là tăng hỏa lực lên đến 20% này. Ok. Đấy, tăng hỏa lực cho máy bay tiêm kích lên đến 30% cái của anh chàng đôi cánh tự do này. Đấy, rất là tuyệt vời nhé. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể học các kỹ năng dạng cân bằng đấy, của anh chàng này, vừa tăng kháng, vừa tăng sát thương lên đến 10% nữa cho mỗi loại, rất là tuyệt vời nhé. Còn nếu không thì các bạn thích có thêm sát thương về chí mạng hoặc là tăng tốc độ bay hành trình thì các bạn cũng có thể lựa chọn một trong các kỹ năng mà tăng về tốc độ bay hành trình này. Ok, cái bay hành trình này nó cũng rất là hay. Nếu như các bạn chơi với cặp bài cánh kiếm ấy chẳng hạn thì các bạn có thể đuổi bắt được kẻ thù rất tốt nhé. Còn trong trường hợp nếu như các bạn không tăng tốc độ bay hành trình thì cái hiệu năng của cánh kiếm gây tỷ lệ làm chậm nó không được cao lắm. Đó, bởi vì đối thủ nó có thể thoát khỏi cái trạng thái làm chậm đó bởi vì nó bay nhanh hơn. Cho nên là nếu như mà các bạn chơi với cặp bài cánh kiếm thì mình thấy là tăng tốc độ bay hành trình cũng là một trong số những kỹ năng rất là hay để các bạn học cho tiêm kích nhé. Đấy. Ok. Đấy, thế thì cái cô nàng này mình đánh giá là nó sẽ hơn rất nhiều so với những sĩ quan trước đây mà các bạn đã từng sở hữu. Có thể nó sẽ ngang bằng với cánh kiếm. Đó, mình đánh giá cánh kiếm và cô nàng này nó là ngang phân nhau thôi. Bởi vì cái độ sở hữu của nó cũng rất dễ, các bạn chỉ việc là nâng cấp một đơn vị không quân lên level 80 là có rồi. Đấy, tượng mà thì các bạn có thể đầu tư bằng tượng bình thường. Đấy, chứ cũng không phải nó khó kiếm quá nhé. Đấy, thì tùy các bạn có thể lựa chọn cái cặp bài mà mình chơi. Còn những anh em chơi server cũ thì chưa có điều kiện nâng cô nàng này thì chúng ta cũng có thể tiết kiệm tượng vàng ngay từ bây giờ, để đến khi cô nàng này ra mắt chúng ta cũng có thể có một cặp bài nó ưng ý và nó toàn vẹn hơn nhé. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau liên quan đến test kỹ năng của cô nàng này so với những anh chàng khác để đánh giá cụ thể hơn chi tiết về hiệu năng của cô. Đấy, còn bây giờ goodbye.